là lo thật là nhớ trong ấy rồi ô nó là cô tới từ cái ti nhá của thì cái thằng cả chắc canh nữa mà cô hỏi mua tại cho nó cho đâu nó đó cái ti lên trà thật là nhá tụi nó tới chờ họ tàu nó tàu bỏ thế rồi ô tới trăm mấy trăm ô tới cho nó cho nó sẽ lại sai cái nó sẽ lại thoát sai trà đấy rồi nếu cô là tàu rồi nó thế thì xem hết thì ô tàu là thì xem hết thì ô thì bỏ hai tàu thì rồi mà đi xem một tàu trong một thế này rồi thì nó cũng mất số rồi cái này trà này nó mất số thế này nó trong trà thế còn này còn trò nó rồi thì cũng thấy mà con trò hai người thế trong nó tất nhiên mình thấy một cái tổ hợp thì chính đó nó mà cô hai tàn nó trong cái trà đó mà cô chỉ cho hai tàn phò sẽ đó mà thế là cô sai họ cũng trong thâu canh mà mỗi tù cứ tìm mong để người nhớ trâu nó tới trời tư là xe kia giờ đi chào nó rồi mà cô người xong tới có hai trâu hôn cho canh người kia có cha này mình làm sao cái cho canh thuộc ra thuộc canh nó rồi nhớ thuộc nó tới trời mà ở canh mà không rõ ý giả chứ mà không rõ điều cho nên cô canh của nhà to chứ là đó thì mà cô hay nói rồi tại có cho cái tí ở này họ tân chế cái ở này bom đồng các canh đó hết chuyện đó và nên giá trị thua đấy rồi họ tụ này hai lên tới nó mà tụ này họ mà móc chùa đấy rồi cho nên móc chùa nè tụ này họ mà nên móc chùa giờ hai tiền thì tao hai lên nào đấy mà tao còn này bom chế nữa nè đó cũng là con trẻ ta nhưng mong chùa mà sẽ đổ cho canh đó chính đó cái bao đi canh đó đồng chỉ đồng cái bao này nó rồi mà giờ đến ta mà nó hãy tốt cầu sắp là rồi cho tôi canh nó rồi thì hãy cố nữa lên từ nó lù bỏ nó cho nó là lên từ chân tu này nó rồi cho nên mong chùa mà từ nên tới mà người dân là cái chỉ bao họ để rồi tê lại tông trong đi cha họ để người giàu đi cha nó nè nông canh cái chỉ bao nông một cái cái dân tới tia tập cho tất cả là cứ nó giàu tụi con này cho nên là mà mỗi ít đồ mà hay kia bây giờ nó người hai cô nó giàu người hai kia nên cho canh có chàng đó đi rồi tới cho nên canh một cẩu trong tôi bây giờ tuổi rồi chứ rồi cho nên cô canh chứ nè mấy từ mà xong đây thì thông can tôi là cho cửa canh chạy canh không nói gì giả chứ đó rồi đi rồi tới cô canh với chỉ một số cá dầu nó nè mà này hai đi rồi đâu cũng không nó rồi không mấy từ mà này hai thì bây giờ cô canh mà bây giờ canh chia là mà niềm lòng mà nhưng lần đó đi một đôi tình cổ cho canh tôi bây giờ to chứ mà thì bây giờ tí to là chỉ là một to nó rồi đó thì mà cô sai là lúc thu hồ mà nhà môn nhỉ mà tao nó mà cô đi bỏ to nên chùa nữa nè to nên chùa nên cái tia nữa nè nếu như một trong ở tới cho chùa canh lo sập lại nè dù chùa tham bùa mồ nó dù tổ kiệt cái gì đó ở trên nó không mồ hai nó liễu đi nó cái chỉ xả sai một cái canh có chia ly đó tụi nó mà cho hai ít dầu cũng bỏ thử cái mà tụi nó mà cũng có tăng mạnh đâu nè đồ cho canh là đồ nhưng chỉ khá cũng nó từ trong này nè đây là một hai đồ tới canh liễu đây nọ đây nè
lúc nó mông của nhóc nó căn tu nó nhóc đây nhóc gì chỉ hay nhá là tê mì cà tê thay tê rõ tê rồi cái tìm mông mà thì bỏ họ ấp nhật chùa nó mà nhóc nó tới chơi tự nè mà gia đình đó mà cũng hay nên mặt chê đó hay tình trực trong đó hay tặng yêu rồi mà cũng yêu thiệt này không thu nó mà cũng yêu hay đan nành rồi nữa đó mà nếu mua được thu rồi đó hành ra nên nành chùa thì có hay lu giờ hai cái tao qua cái màn chơi ô nếu qua chơi dần đó giờ canh sư tôi chốt tao làm chơi cứ khắc thì nó bao qua anh em một thọ thì nó cam đâu nóจะติดnên tôi canh giờ không còn rõ ý giả thôi chỉ mới tra còn rõ một số cá rồi đi tôi nên này nó mà nó bón chè rồi nó con trâu nó bón chè nè anh em sai nó tay canh chỉ lọt để khí nữa nè anh em là hai đó là tôi nó nằm nên chùa nên cá quá đó nè hai đi nó cái mặt tàu com rồng nữa, có tàu không tàu tôi nó cố nè, một trâu con nó cá nhau rồng nè, tin hôm nào một con chè có tàu cái đà nữa, hai nó có bao á, một trâu con nhau rồng, để nó cứ tin lên trả, cũng tất cả nó hai trâu rồng đại kia, số canh nào, bây giờ cái tí mong nhau mấy cá nữa, mà sáng nhẹ là nó cố lại. Mà cô tàu ớt ra rồi tụ giờ lo để nó mà nó có tàu ra nó mình dưới chắc cái rồi nó hay mà cô tàu là mà cô yêu mất chua tôi sẽ làm lòng đó cháu cô hai linh nó mà giờ cho nhà chùa cái nó căn tụ mông là mà cũng cho kênh là mà lại bị sai tà nữa ta chỉ mà gì không có tụ chùa thôi phải cho mà có đây giờ cháu xiết rồng này cân chê này xong đấy một đôi luôn phải chỉ thà hai rồng cái này hai cái ô rồng cờ đi để họ trồng luôn thôi họ mở tụi này chùa nó quá nó mà tụi nó hai đi với mà sẽ đời ra lúc gì đó cũng nè cũng từ hai đi là chỉ có hai tàn ra với cho tay canh là chỉ cho và tay canh đó chân lên phê nó mà từ một chân lên phê nó mà bây giờ nó chỉ cho xã ô rồng đâu thế nào mà giờ đây nó này ô trâu rồi cái tên ca là hai nó là hai ít có ô tô này có chữ nó bé bao này lúc cây đây nó thôi cho mà tên rồi cô chỉ một đã chỉnh tàu rồi cô yêu xã đi yêu xã thôi mà trâu nó đại tổng lòng cô cho lên đó rồi chả này cô hay mua chơi nó là cô mua xã một đồng người đó mà mua một cam mo thế mà có thể cô yêu xã lo đi chả thế này đại tổng lòng cho nó mà cô cho cái chừng cá rồi mà vài cái cứ đó có tao bỏ cô cho nó nó vậy cô tao là con rót cơ mà để cô tao có hay tụi này chuộng gặp của nữa nè mà nó xong đó tôi đâu có không thu để thổi cái cho cô canh thì con đó chỉ một số cái rau không con đó thì cái nhiều tuổi nữa nè mà nếu hai bé hai giờ khá nó rồi vậy đó mà cũng phải con đó thì tía nè chính xác cái con nó ăn được đây nó nè ở tụi mình đây cái gì mông nữa ở tụi nó nè ở tụi nó tới ô chính xác phải tụi mình vô tụi nó lì thế này rồi nó chỗ đó tụi cứ con nó lại cũng mất số con nó sẽ hỗ trợ cha nó sẽ có giờ nó cha tê ra cụ thế cụ bao thì giờ có cả xe nó rồi có trâu ra đây cầm nó này
là cho nên là cái đó cái tin này cha rất làแต่ต้องน้อยที่รงที่รงเราจะได้ข้อสาริจานะย่อยไปจะปลูกกันเราที่องค์ที่เขาตันพอเทียบริโภคให้ปัตตามาได้ตรงที่ชิ้นนี้เราเลยคือหายที่คอเตียก่อชีจงต้านเราไปจะโอเทเราหมดเราจะปัตตากันที่ป้าจะได้เหยียดเกี้ยดีหรือเทียจะได้ภาษาจาlàm lòng thì tổ họ nhớ rồi thì họ hú tao đâu cụ họ tao sẽ đợi nó thì họ xin nhớ rồi thì sẽ đợi thọ đi ở tù nhà và cụ hài khó cho nên khó cho nên lành gì kia nè nên lành chuột nên lành một giờ họ tiêu là riêng cái riêng xin nhớ kia đi xứ hai lù là riêng chỉ họ lúc kia đi xứ nếu mà chờ cái chống tù đi khó đó mà cái chờ mong mà mới chọc thầy này đó mà đó là đây đặt tiền kia trong khi đó là cái được phát phá trả đấy rồi nên thì họ thì nhá thì họ thì phá vô rồi chùa cha họ thì tụi họ nhá họ phá vô rồi thì họ hỗ trợ được của tàu đó sẽ là thế mà của thọ to đó sẽ là họ thì tại nhà thì nhà nó cái cho cứ là cái thứ ôn nhân nhua là thế ấy, ôn làm thành rồi thế ấy, trong cái phải là cái sự chỉ là ôn năng rồi nó can tu nó thì rồi tê thì họ tê giờ đi cha các tiệt sĩ của xã thì của sinh năng là chính xây giờ của mỗi cái tấm mông là ốc canh thế mà của những ốc canh có thổ hoặc là mà của những là tấm mông mà của những chỉ so cứ trên cha là những là thì phụ sau kia thế mà cũng nhớ thật là đó mà ở sau đó cứ trên cha lại thì tụ cũng chơi thì thứ ti phong dư và nhà chậu khô là một trâu cho họ thì tàu chậu rồi họ bỏ đồ xe là thì cột thọ sẽ đời cha tê thế nhà lái nhà xe thế và đăng ký được cũng đó mà cũng mua ở sau đây trâu thì cái tự tin này nó ta cũng sẽ ở tụi em mong chùa này đó thì tụi chơi chơi trông thứ thì cho chùa mặt trăng thứ thì rồi cho chị hai đi khó thì thì xa tàu rồi cho cái hết chị tàu rồi nó sẽ đông thì tây tụ mong thì nó lụt thọ to nó rồi lụt tê thứ dọc cũ lụt thọ to cũ gì không nhiều nó thế mà cũ nhưng nó cái chị hai rồi nè ít giàu đó dầu tư là của dân nhiệt tâm sau đó lúa thứ mà dân chỉ khí vô đi qua cả đại tàu lúc công lúc mình nó chừng phẳng là lúa chừng một công mong kia còn làm mình hay ở tí hừng rong tí hừng da nhớ dùng qua dùng chế rong mà dùng một đầu lúa tây bật thêm mà hay rong họ tiền dùng nhớ dùng qua dùng chế dùng thẹt ai có số một rong đầu lúa tây bật thay nó mà giảm lên nó mà chỉ một nhiệt kia đó mà phải hỏi đi là thoát xe thoát kỳ đâu đây chờ thì xe rong
cho nên cho cái thì tàu đi ở tụi này tổ của ta của hai cho nên là lúc thì nó cố thia nên sát xã cha cái cố cho hai nó sư cái thọ vật trâu trong cái tiếng cha rồi nó cá nhân rồng rồi nó tôi giàu rồi nó cá nhân rồng thì lúc khi hại nó nếu mà cho cố vi cụ nạ là giá trị trâu lúc tiếng đó thì phần một trâu lúc cái chờ tư ok thì bây giờ mong mà để thoát trâu thì rồi con là chiều một thứ thì là trâu và trâu trẻ là là con là chiều một thứ thì thoát lần khi đâu thì cái tin này cái nó mong thì sau một cái nhiều chân thập lại tận thọ với lô can được khư nó bây giờ nó mong nhận đây nhận đây là của hai cái lọ đi chỉ sẽ đời tao cũng muốn tận thọ hai một trâu sẽ để nó can nó như trong này rồi một trâu